Hạ Quyên Quyên đã dạy dỗ kẻ đứng ở cổng bệnh viện. Là cô nàng Phương Vân Nhu đang làm loạn. Sau khi được sự đồng ý của lão thủ trưởng, nàng mới cuối cùng gặp được Lực Chiến. Còn phía bên kia, nhà họ Phương lúc này đang nháo nhào cả lên. Con không sai, bây giờ đã là xã hội mới rồi. Cuộc hôn nhân sắp đặt của nhà Lực Chiến vốn dĩ là sai trái. Con thích Lực Chiến. Con nghe nói anh ấy thâm nhập vào phe địch. Con muốn giúp anh ấy nên mới đi tìm mà. Con đâu có cố ý làm anh ấy bị lộ đâu. Con tưởng thực hiện nhiệm vụ là trò chơi đồ hàng à. Con ở đoàn văn công chẳng biết gì mà cũng dám xông xáo lung tung. Con có biết nếu Lực Chiến không lo cho con thì con đằng xuất lúc nào cũng không biết đâu. Con nói thích Lực Chiến. Đừng nói là Lực Chiến đã kết hôn rồi. Dù chưa thì con cũng không xứng. Này ông Phương, nhà chúng ta dù gì cũng là hộ khẩu thủ đô. Lực Chiến chẳng qua chỉ lập được vài chiến công, được nhà họ Phó đánh giá cao thôi sao? Giải ngũ rồi thì cũng chỉ là một tên nông dân thôi. Tôi còn đang chê Lực Chiến không xứng với con gái tôi đây này. Phương Phấn Tiến tức đến mức đau nhói lồng ngực. Chỉ là bà Phương nửa ngày trời không nói nên lời. Đúng là đàn bà tóc dài kiến thức ngắn. Bảo sao sinh ra đứa con gái cũng ngu ngốc như vậy. Lực Chiến lập được chiến công tầm thường sao? Năm đó ở nước ngoài, Lực Chiến đã cứu mạng Phó Vệ, Tinh và cả hai đứa trẻ nhà họ Phó. Còn một mình cầm chân đội đặc nhiệm tinh nhuệ của địch, giúp Phó lão gia tử tranh thủ được thời gian quý báu. Cuối cùng mới giành được đại thắng đấy. Chỉ cần có nhà họ Phó chống lưng, Lực Chiến không đời nào phải về làm nông dân đâu. Bà còn chê người ta không xứng với con gái bà à? Có là con gái bà đầu thai thêm 8 kiếp nữa cũng không xứng với người ta đâu. Bà Phương nghe xong trong lòng cực kỳ không phục. Thì nhà chúng ta dù sao cũng là hộ khẩu thủ đô. Con gái mình dù sao cũng tốt hơn cái đứa thôn nữ nhà quê kia chứ. Bây giờ Vân Nhu bị con mụ nhà quê đó tát cho 2 cái. Ông không lo đòi lại công bằng cho con gái mình thì thôi, sao lại còn hạ thấp con gái mình thế? Phương Phấn Tiến bỗng cười thảm hại. Hộ khẩu thủ đô? Em rằng qua đêm nay là không còn giữ được nữa đâu. Ông có ý gì hả? Lệnh trừng phạt vì làm lộ bí mật hành động đã có rồi. Chức vụ bị giáng 1 cấp. Sáng sớm mai sẽ khởi hành đi phía Tây. Còn về cô con gái quý hóa của ông, vừa nhận được thông báo từ văn phòng thanh niên trí thức. Ngày mai cũng phải đến điểm thanh niên trí thức trình diện, chờ thông báo xem sẽ đi lao động ở đâu. Còn về hộ khẩu và các giấy tờ liên quan, cũng phải chuyển từ kinh thành về nông thôn. Phương Vân Nhu vừa nghe xong, mắt trợn tròn, và khóc chạy tới. Bên này Lực Chiến định xuống giường vận động một chút. Hạ Quyên Quyên hiểu lầm Lực Chiến muốn cô đỡ đi vệ sinh. Để em đỡ anh. Hạ Quyên Quyên nói được nửa câu mới phản ứng lại, mặt đỏ bừng lên. Chuyện này mà mình đỡ thì ra cái gì chứ? Lực Chiến nhìn dáng vẻ thẹn thùng của Hạ Quyên Quyên, trong lòng không khỏi buồn cười. Không phải, anh chỉ muốn dậy vận động chút thôi. Bạch Tử Hàn lái xe cả đêm đưa em tới đây đúng không? Nếu mệt thì em đi ngủ một lát đi. Em không buồn ngủ, cũng chưa muốn ngủ. Thật sự không buồn ngủ sao? Nhưng sao anh thấy em cứ tâm hồn treo ngược cành cây thế? Có tâm sự gì à? Em lên phố chăm sóc anh, nên muốn tìm một công việc ở gần đây. Nhưng không ngờ việc làm lại khó tìm như thế, làm em lo sốt cả ruột. Có gì mà phải lo chứ? Này cô bạn, mấy công việc lương cao đãi ngộ tốt đó tìm thế nào vậy? Hỏi thăm chút đi. Cô ấy bảo với tôi là đã so sánh mấy nền tảng rồi. Tìm việc thì vẫn cứ phải dùng 58 đồng thành. Vừa an tâm lại hiệu quả. Các công ty lớn tuyển dụng trực tiếp, chính quy và có bảo đảm. Tốt vậy sao? Đúng thế, có vô vàn vị trí để lựa chọn. Còn có thể phỏng vấn online, hiệu suất cực cao, doanh nghiệp phản hồi nhanh, nhận việc không dề dà. Tìm việc hay tuyển dụng tôi đều đề cử 58 đồng thành. Vậy để em đi thử ngay xem sao. Hạ Quyên Quyên ngẩn người một lúc. Anh ấy đâu có muốn xuống giường vận động gì. Rõ ràng là anh ấy đang kiếm cớ nhường giường cho mình thôi. Thế sao mà được? Anh là người bệnh mà. Em chiếm giường của anh thì ra thể thống gì nữa? Lực Chiến dứt khoát ấn vai cô ấy xuống. Em ngủ đi, tôi quen rồi. Chỗ nào tôi cũng ngủ được hết. Hơn nữa tôi cũng nằm lâu lắm rồi. Giờ bắt tôi ngủ tôi cũng không ngủ được đâu. Hay là em muốn chúng ta ngủ chung? Mặt Hạ Quyên Quyên lại đỏ bừng lên ngay lập tức. Sao mình cảm giác như đang bị anh ấy thả thính vậy nhỉ? Vấn đề là không phải anh ấy bị thương ở chỗ đó sao? Thường thì khi bị thương kiểu này, không phải người ta sẽ rất nhạy cảm và tự ti sao? Sao anh ấy lại lạc quan thế nhỉ? Lại còn tự mình lôi chuyện đó ra nói nữa. Hạ Quyên Quyên bướng bỉnh lắc đầu. Em cũng không buồn ngủ. Vậy được, chúng ta nói chuyện một chút đi. Hạ Quyên Quyên kể cho Lực Chiến nghe sơ qua tình hình ở nhà. 3 đứa nhỏ đều rất hiểu chuyện, ngày nào cũng đi kiếm đồ ăn hoặc cắt cỏ heo. Đã mua bếp than rồi, chăn cũng mới làm xong, còn làm cả ủng lông thỏ nữa. Mùa đông chắc là không bị lạnh đâu. Hạ Quyên Quyên nói một hồi thì không chịu nổi cơn buồn ngủ.
Đầu cô gục xuống, sắp ngã vào lòng Lực Chiến. Sáng sớm hôm sau, Hạ Quyên Quyên tỉnh dậy, thấy mình vẫn đang nằm trên chiếc giường. Bệnh vốn dĩ là của Lực Chiến, gương mặt cô thoáng ửng hồng. Cô ngồi dậy, thấy Lực Chiến đang cầm bữa sáng đi vào. Tỉnh rồi à, đói chưa? Này, tôi ra căng tin bệnh viện mua bữa sáng cho em đấy. Bụng Hạ Quyên Quyên vô thức kêu rột rột. Hạ Quyên Quyên ngượng ngùng ngẩng đầu nhìn Lực Chiến. Mình được đưa đến đây để chăm sóc anh ấy, kết quả lại thành người được chăm sóc. Chiếm giường của người ta đã đành, giờ còn để một người bệnh đi mua đồ ăn sáng về cho nữa. Hạ Quyên Quyên nhận lấy màn thầu và đũa. Còn anh không ăn sao? Tôi ăn ở căng tin lúc nãy rồi. Cái này là mua cho em đấy, ăn đi thôi. Hạ Quyên Quyên cũng không khách sáo nữa. Một miếng màn thầu, một miếng thịt kho tàu, ăn uống cực kỳ thoải mái. Vì chuyện của Lực Chiến mà mình đã nhịn đói gần 2 ngày rồi, giờ mà còn giữ kẽ nữa thì thật có lỗi với cái bụng của mình quá. Đang ăn dở, cô nhận ra Lực Chiến hình như cứ nhìn mình suốt, khiến cô không tự chủ được mà đỏ mặt. Trên mặt em có dính gì sao? Lực Chiến ngẩn người một lát. Không có, chỉ là thấy em ăn ngon miệng quá thôi. Trông xinh lắm. Xinh cái con khỉ. Tôi nghi là anh ta đang khịa tôi, nhưng tôi lại không có bằng chứng. Em đừng ăn vội quá, ở căng tin vẫn còn phiếu ăn. Anh có nhiều lắm, nếu không đủ thì đi lấy thêm. Trông sức ăn của em lớn đến thế sao? Hạ Quyên Quyên nói xong còn liếc Lực Chiến một cái. Lực Chiến đưa tay gãi đầu, cười trừ để lảng sang chuyện khác. Vợ ơi, em ăn xong bữa sáng đi, anh đưa em đi dạo mấy chỗ nổi tiếng ở Bắc Kinh. Đây cũng là lần đầu em đến Bắc Kinh nhỉ? Nguyên chủ chắc chắn là lần đầu đến, nhưng mình thì đã đến đây nhiều lần rồi. Có lẽ thời đại bây giờ khác biệt, nên coi như đây là lần đầu đi. Nhưng sau này chắc chắn mình sẽ còn tới. Không nhất thiết phải đi bằng được hôm nay. Anh vẫn còn là bệnh nhân, vết thương còn chưa lành, đòi đưa em đi dạo cái gì chứ? Em thấy mấy ngày này anh cứ ngoan ngoãn ở trong phòng bệnh mà dưỡng thương đi. Được rồi, anh nghe lời vợ. Hạ Quyên Quyên khựng lại, mặt đỏ bừng hơn cả lúc nãy. Lại gọi là vợ, thế này ai mà chịu cho thấu. Vừa dứt lời, Bạch Tử Hán bước vào. Đúng là lời của chị dâu có trọng lượng nhất. Chị dâu không biết đâu, Lực Chiến mới sáng sớm đã chạy bộ với hít đất rồi. Em phát hiện rồi ngăn lại, kết quả là còn bị anh ấy dùng đòn khóa tay ấn thẳng vào tường luôn. Đúng là làm ơn mắc oán mà. Thế mà vừa thấy chị dâu, Soi Sám đã biến ngay thành cừu non rồi. Lực Chiến không nhịn được mà liếc xéo Bạch Tử Hán. Ông không lên tiếng thì không ai bảo ông bị câm đâu. Gì đây, không cho tôi nói lời thật lòng à? Đúng rồi, hôm nay thấy thế nào rồi? Có thấy khỏe hơn chút nào không? Nhờ hồng phúc của ông, đỡ nhiều rồi. Thế sao tôi thấy ông vẫn mặt mày ủ rũ thế? Hay là do tôi đến làm phiền chuyện tốt của ông rồi? Không có, chỉ là dạo này sắp Tết bận rộn quá. Vợ tôi bảo chẳng có thời gian mà dọn dẹp nữa. Nhà cửa thì bừa bộn mà người giúp việc cũng khó tìm. Tôi đang nghĩ cách giúp cô ấy đây. Cái này thì dễ thôi, bạn tôi trước đây cũng đi tìm người giúp việc khắp nơi, tìm mãi mới được. Cậu ấy bảo đã so sánh mấy nền tảng rồi. Tổng vệ sinh trước Tết thì vẫn nên chọn 58 đồng thành, vừa yên tâm lại vừa sạch sẽ. Đội ngũ chuyên nghiệp gọi là có mặt ngay, kể cả dịp Tết cũng không nghỉ làm đâu. Thế thì tốt quá rồi. Việc này giúp tôi giải quyết được rắc rối lớn rồi. Đúng vậy, còn có cả lau kính, vệ sinh đồ điện máy, sửa chữa đồ gia dụng cũng xử lý xong xuôi hết. Tổng vệ sinh đón Tết tôi đề cử 58 đồng thành. Tiện lợi vậy sao? Vậy lát nữa tôi sẽ xem thử cùng luôn. Bạch Tử Hán cảm nhận được sự đe dọa, vội vàng xua tay nói, coi như tôi chưa nói gì đi. Tôi ra ngoài đi dạo đây, không làm phiền thế giới hai người của các bạn nữa. Hạ Quyên Quyên khẽ cau mày nhìn Lực Chiến, sau đó nhanh chóng bước xuống giường, đi đến bên cạnh Lực Chiến, bắt đầu cởi cúc áo trên người anh. Lực Chiến bị hành động bất ngờ này của Hạ Quyên Quyên làm cho có chút bối rối. Vợ ơi, ban ngày ban mặt thế này em muốn làm gì vậy? Hạ Quyên Quyên không thèm lý đến anh, vạch mạnh hai vạt áo ra, thấy bụng Lực Chiến quấn đầy những lớp băng gạc. May là vết thương không bị chảy xi dầu nữa, nếu không thì cho tới lúc lành anh đừng hòng xuống giường. Không gian của mình suýt thì bị lộ, còn bị đưa lên núi hoang suýt bị bọn cướp tiễn đi rồi. Sau đó còn lo cho anh ta mấy ngày ăn không ngon ngủ không yên. Anh ta lại dám mang vết thương đi chạy bộ với chống đẩy. Nếu vết thương bị rách ra rồi nhiễm trùng thì công sức và lo lắng mấy ngày nay của tôi chẳng phải là uổng phí hết sao? Thật là quá đáng mà. Lực Chiến hơi sững sờ, làm sao cô ấy biết vết thương của mình ở đâu nhỉ? Dù lớp băng gạc có thể nhìn thấy rõ, nhưng nó quấn quanh eo một vòng. Nhìn từ bên ngoài, cùng lắm cũng chỉ biết vết thương nằm đâu đó trên vòng eo này. Nhưng Quyên Quyên lại không chút do dự mà kiểm tra thẳng bụng bên phải của mình. Ánh mắt Lực Chiến khẽ nheo lại. Đúng lúc này, ngoài cửa bỗng vang lên một giọng nữ trong trẻo. Anh Lực Chiến, vết thương của anh không sao chứ?
Em nghe bố nói anh bị thương nặng, chuyển từ huyện lên thành phố trong đêm, nên em vội vàng đến đây ngay. Hạ Quyên Quyên nhìn về phía cô ta, đôi mày lại khẽ nhíu lại. Chẳng phải Lực Chiến bị thương chỗ đó sao? Cả làng đều đồn đại như thế, chẳng nhà nào dám gả con gái cho anh ta. Thế mà từ tối qua đến giờ, mình đã thấy tận 2 vệ tinh bám theo Lực Chiến rồi. Chẳng lẽ con gái thành phố, quan niệm khác hẳn với ở dưới quê, tình yêu là trên hết, dù chỗ đó có bị thương hay đã kết hôn rồi, họ cũng không quan tâm sao? Lực Chiến thấy người mới đến cũng không nhịn được mà nhíu mày. Sau khi Hạ Quyên Quyên kiểm tra vết thương cho Lực Chiến, lại xuất hiện thêm một người phụ nữ nữa, ân cần hỏi han anh ấy. Thanh Diệp, tôi không sao, chỉ là vết thương nhỏ thôi. Đúng rồi, để tôi giới thiệu với cô. Đây là Hạ Quyên Quyên, là vợ tôi. Hạ Quyên Quyên ngẩn người. Mình không ngờ Lực Chiến lại giới thiệu thẳng thắn như vậy, hoàn toàn không có ý giấu giếm. Cơ thể cô gái kia khẽ run rẩy, sắc mặt trở nên tái nhợt. Cô ta liếc nhìn Hạ Quyên Quyên lạnh lùng, rồi mới bước vào trong, đưa tay ra phía Hạ Quyên Quyên. Ra là cô chính là người vợ mà gia đình cưới cho anh Lực Chiến. Chào cô, tôi tên Phó Thanh, con nuôi của thầy Diệp. Tôi đã quen anh Lực Chiến từ 8 năm trước rồi. Cảm ơn cô tối qua đã chăm sóc anh ấy. Hạ Quyên Quyên cười lạnh một tiếng. Xem ra đóa hoa trà sáng nay so với cô nàng Phương Vân Nhu tối qua thì đẳng cấp cao hơn nhiều. Chỉ trong một câu ngắn ngủi mà đào cho mình bao nhiêu cái hố. Khóe môi Hạ Quyên Quyên nở nụ cười dịu dàng, nhưng đáy mắt lại hiện lên tia nhìn lạnh lẽo. Cô hào phóng đưa tay ra, nắm lấy tay của Phó Thanh. Trong mắt Lực Chiến thoáng hiện vẻ kìm nén. Phó Thanh cũng trực tiếp sững sờ. Bắt tay, nghi thức xã giao đến từ phương Tây này. Người phụ nữ nông thôn, trước mặt này làm sao mà biết được chứ? Hơn nữa còn làm rất tự nhiên, không hề thấy chút gò bó hay tự tin nào. Chào cô, tôi là Hạ Quyên Quyên. Cảm ơn thì không cần đâu. Lực Chiến là người đàn ông của tôi chăm sóc người đàn ông của mình là lẽ đương nhiên, không cần người ngoài phải cảm ơn. Câu nói này như một đòn giáng trả lại Phó Thanh. Sắc mặt Phó Thanh trông rất khó coi. Cô ta không kìm được mà siết chặt tay Hạ Quyên Quyên. Hạ Quyên Quyên cũng không kêu đau, ngược lại còn dùng lực nắm chặt lấy tay Phó Thanh. Chẳng mấy chốc Phó Thanh đã đau đến biến dạng khuôn mặt, bắt đầu rên rỉ đau đớn. Đau quá, cô làm tôi đau rồi. Hạ Quyên Quyên lập tức giả vờ lúng túng buông tay. Ôi, xin lỗi nhé, tôi là dân làm nông dưới quê, tay chân hơi thô bạo, ngại quá làm cô đau rồi. Hạ Quyên Quyên vừa nói, vừa liếc nhìn Lực Chiến một cái. Xem ra trà xanh này muốn nhân cơ hội giả vờ yếu đuối đây, để xem Lực Chiến sẽ phản ứng thế nào. Nếu anh ta dám nắm lấy tay Phó Thanh rồi hỏi han ân cần, thì tôi sẽ đề nghị ly hôn và thành toàn cho họ. Phó Thanh cũng đang nhìn Lực Chiến đầy mong đợi, trong mắt còn cố nặn ra vài giọt nước mắt trông rất đạt. Phó Thanh Diệp, sắc mặt cô trông không tốt lắm nhỉ? Là trong người thấy không khỏe sao? Không có đâu anh Lực Chiến, chỉ là dạo này em đưa em trai đi phỏng vấn, lái xe nhiều nên hơi mệt chút thôi. Mệt thì chú ý nghỉ ngơi nhiều vào, sức khỏe mới là vốn liếng quan trọng nhất. Hay si, em trai em cũng không tệ mà, sao mãi chẳng tìm được công việc nào phù hợp? Việc này tôi có thể giúp em trai cô, nhưng cô cứ ngồi xuống nghỉ ngơi trước đi. Anh Lực Chiến, anh đừng úp mở nữa mà, mau nói cho em nghe đi. Em trai em chỉ muốn tìm chỗ đãi ngộ tốt, lương bổng cao một chút. Tôi chắc chắn sẽ nói cho cô biết. Xem cô vội vàng chưa kìa, giờ tìm việc thì phải dùng 58 đồng thành, vừa an tâm lại vừa hiệu quả. Các công ty lớn tuyển dụng trực tiếp, chính quy và có bảo đảm. Tốt vậy sao? Đúng vậy, vô số vị trí để lựa chọn, còn có thể phỏng vấn trực tuyến, hiệu suất cực cao, doanh nghiệp phản hồi nhanh, nhận việc không dề dà. Tìm việc hay tuyển người tôi đều đề xuất 58 đồng thành. Vậy để em về bảo nó nghiên cứu thử. Anh Lực Chiến, em không sao đâu. Anh ngàn vạn lần đừng trách cứ chị dâu nhé. Lực Chiến nhìn Phó Thanh Diệp, giọng điệu vẫn thản nhiên. Cô không sao là tốt rồi. Vợ tôi vừa nãy cũng giải thích rồi, cô ấy hay làm việc đồng áng, nên lực tay có hơi mạnh một chút. Tôi thay mặt cô ấy xin lỗi cô vậy. Phó Thanh Diệp bỗng chốc sững sờ. Hạ Quyên Quyên cũng ngẩn ra một lúc, trong lòng dâng lên một chút ngọt ngào. Người đàn ông này cũng khéo nói đấy chứ, có thể thấy anh ấy coi mình là người nhà, còn xem Phó Thanh Diệp là người ngoài rồi, cũng coi là biết phân biệt rõ ràng. Anh Lực Chiến, lần này anh định ở lại dưỡng thương bao lâu? Mấy ngày tới em xin nghỉ qua đây chăm sóc anh nhé. Hạ Quyên Quyên cau mày, có chút mất kiên nhẫn. Không phải chứ, cái cô này bị ấm đâu à? Vợ hợp pháp là mình còn đang đứng lù lù ở đây mà. Cô ta là một cô gái chưa chồng, lại cứ chạy tới chăm sóc chồng người khác. Đây chẳng phải là giờ hơi chính hiệu thì là gì? Không đợi Hạ Quyên Quyên lên tiếng, Lực Chiến đã trực tiếp từ chối Thanh Dạ. Mấy ngày này đều do vợ tôi chăm sóc rồi.
Cô cứ chạy qua đây mãi thật không tiện. Dù cô không nghĩ cho bản thân mình, thì cũng phải nghĩ cho nhà họ Phó chứ. Phó Thanh Dạ vừa nghe thấy thế, sắc mặt liền trở nên tái mét. Lời này của Lực Chiến nói rất nặng nề. Rõ ràng là đang trách cậu ta không màng đến danh tiếng nhà họ Phó. Vậy tôi biết rồi. Đúng rồi, hôm nay tôi đến là muốn báo với anh một tiếng. Tôi cũng sắp phải xuống nông thôn rồi. Sau này anh đến kinh thành chắc không gặp được tôi nữa đâu. Nhưng khi nào đến điểm thanh niên trí thức, tôi sẽ viết thư cho anh ngay, để cho anh biết địa chỉ của tôi. Vậy tôi đi trước đây. Phó Thanh Dạ không đợi Lực Chiến nói gì, liền quay đầu chạy mất hút. Hạ Quyên Quyên cảm thấy thật đau đầu. Có những người không hiểu tiếng người hay sao vậy nhỉ? Đúng là mặt dày thật. Lực Chiến cũng thấy cạn lời. Chẳng lẽ mình từ chối còn chưa đủ rõ ràng sao? Lực Chiến quay đầu nhìn Hạ Quyên Quyên. Chỉ sợ vợ mình sẽ hiểu lầm. Vợ ơi, anh với cô ta không phải như em nghĩ đâu. Hạ Quyên Quyên không nhịn được mà lườm anh một cái. Không phải là thế nào, anh biết tôi đang nghĩ thế nào sao? Tôi cũng đâu có ngốc. Lực Chiến ngẩn người ra một lúc, sau đó không nhịn được mà nhe răng cười. Vợ mình đúng là thông minh thật. Không chỉ thông minh, mà trên người cô ấy dường như còn rất nhiều bí ẩn. Biết chữ này, rồi lại còn biết cả bắt tay, việc nào cũng chẳng giống những gì một cô thôn nữ nên biết. Nhưng Lực Chiến không định lập tức vạch trần ngay.